Hello các bạn, như đã hứa thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mài kéo siêu bén nha. Trước hết thì các bạn kiếm cái chai để mình cắt ra một miếng, mình làm cái bảo vệ cái lưỡi kéo chưa mài. Nhiều người thì cũng không quan tâm làm cái này, nhưng thôi, đối với mình thì cẩn tắc vô cái nấy. Mình làm kỹ một chút thì nó đỡ hồi hộp. Cái này cũng không mất công sức gì bao nhiêu. Đó, làm chút. Đó, xong rồi xếp đôi cái này lại. Rồi mình chụp vào cái phần lưỡi kéo chưa mài. Ví dụ cái lưỡi kéo này đi, mài cái bên này trước. Rồi lấy giấy thun cột lại thôi. Đảm bảo trong quá trình mình mài thì nó không có bị chạm cái này chạm kia, nó mẻ nó hư. Đó. Nó chạm vô nó mẻ nó hư, cũng lu bu lắm, sửa rất là cực, đặc biệt là đối với những cái kéo mà cắt vải. Đó. Người ta rất là trân trọng, nó chạm nó mẻ nó hư cái là mệt mỏi lắm. Đó. Thì đối với mài kéo, chủ yếu là nếu cái kéo mình đang xài và bây giờ là mài lại cho nó bén, nó hơi lục một tí, mài lại cho nó bén. Đó thì các bạn phải xài đá từ độ mịn trở lên, độ mịn 400 trở lên. Đó, ví dụ cái viên đá ngoài chợ này nè, thì mặt này độ mịn nó có 200 thôi. Cái mặt nhám độ mịn có 200, còn cái mặt mịn thì độ mịn khoảng 400, thì phải mài từ cái này trở lên. Còn mài mấy cái này nó phá cái lưỡi kéo nhiều lắm. Đó. Còn riêng đối với mình thì mình mới mua cái viên đá mài mịn của vùng Đông Bắc nè, tuốt ở ngoài Bắc chuyển vô, thì cái viên đá này nó có cái độ mịn khoảng 1000 grit. Đó thì mài giữ bén rất là tốt. Cho nên hai cái này mình có thể xài được, lưu ý là mình có thể xài được. Đó, còn khi mài á thì muốn cái kéo nó bén, siêu bén luôn, thì mài phải trải qua 3 giai đoạn. Đó. Giai đoạn 1 là chú ý mình chỉ mài cái thành kéo này nè, bờ kéo này nè, để giữ cho cái đường này nó thật sắc nét, nó bén. Đừng bao giờ để lỡ tay mà mài trúng cái đường này, làm cái đường này nó bị tròn, bị mòn đi là cái kéo vứt luôn, không còn cắt được nữa. Đấy, cái kéo này thì mình đã có bôi mực lên để mình mài cho nó dễ phân biệt, dễ thấy. Đó, thì ngay bây giờ bắt đầu mình mài cái mép này bằng đá mịn từ 400 tới 3000 grit. Đó, đừng có mài thấp hơn, đừng có mài đá phá. Đây, để cái mặt kéo cho nó êm tay, rồi bắt đầu mình mài thôi. Thực ra là nếu mà kéo đang xài thì mài cái này rất là nhanh, mài có chút xíu thôi là nó sẽ bóng, nó sẽ đến mép và ba vớ nó sẽ xuất hiện trong cái bụng kéo liền. Gần sáng này các bạn, còn có chút xíu ở bên mép, mài chút nữa thôi. Nhắc lại, cái giai đoạn này gọi là giai đoạn mài giữ bén. Có nghĩa là cái kéo mình đang xài bây giờ nó hơi lục, hơi nhầy một tí, thì mình mài lại để mình giữ cái độ bén cho nó. Thì mài giữ bén phải chọn cái mặt đá mài có độ nhám là từ 400 grit đến 3000, dưới 3000 grit, mài để giữ bén. Không nên mài đá phá. Đá phá là nó phá banh cái lưỡi kéo này luôn, rồi mình mài láng lại rất là cực. Đó, lưu ý như vậy. Đây là giai đoạn 1. Giai đoạn là mài giữ bén. Đó. Mài chút xíu là các bạn thấy là kéo nó sẽ sáng lên liền, lưỡi kéo nó sáng lên liền. Và cẩn thận, hết sức cẩn thận, đừng có làm hỏng cái mép kéo. Mép kéo mà nó bị mòn cái là xong luôn, cái kéo hết cắt hết xài luôn. Ở cái giai đoạn này nhớ là không được mài bụng kéo bằng cái này.
Đó, xong cái này rồi á thì chúng ta chuyển qua mài bằng đá bùn. Đá bùn là các cái loại đá có từ cái độ mịn trên 3.000 grit, tức là 4.000, 5.000, 6.000 tới 8.000, dưới 8.000 grit. Đó là đá mài bén. Đó, cái giai đoạn vừa rồi là mài giữ bén. Tới cái giai đoạn này là cái đá mài bén. Mài bén thì ví dụ như viên này có cái độ grit là khoảng 5.000. Này là viên đá bùn của Việt Nam. Đó, nếu không có cái này, các bạn có thể dùng cái viên gạch xây nhà này, gạch ống cũng được, hoặc là cái gạch tàu để lót nền nhà. Mà nhớ lưu ý cái gạch này là gạch của miền Tây, thì họ làm bằng cái đất sét nguyên chất, lấy dưới các cái vùng đào dưới đất rất là sâu, rồi sau đó về nhồi rồi là đổ khuôn rồi nung, cho nên cái độ mịn của nó rất là mịn, rất là tinh khiết. Khi mình mài dao mài kéo trên viên đá này thì nó còn ăn thép hơn là cái viên này nữa, cho nên mình xác định cái viên này là cái độ nhám của nó khoảng 4.000 tới 4.500. Cho nên nếu trường hợp không có viên đá bùn thì mình xài cái này thay thế cũng được. Ở đây có viên đá bùn, mình xài viên đá bùn ha. Như vậy là cái kéo này mình mài mặt này là bằng cái đá độ mịn thấp từ 400 tới 1.000. Rồi sau đó mình mài lại bằng cái đá là có độ mịn là khoảng 5.000 grit. Cái này hoặc là viên gạch cũng được nha. Mình thay viên gạch vô mình mài cũng được, cũng ổn, không có vấn đề gì hết. Xong cái mặt này, lúc này cái bờ kéo, cái thành kéo đó nó rất là trơn mịn, bóng. Đó thì ổn. Đó, tức là mài cái này để phá hết cái ba dớ trên mặt kéo đi. Đó, để cho nó thiệt là trơn láng, thiệt là mịn, trơn láng, bóng sạch, sáng. Sau đó tiếp theo là mình mài cái bụng kéo này. Nhớ là cái bụng kéo này không nên mài bằng đá nhám, hoặc là đá có độ grit là dưới 3.000. Tại vì nó sẽ làm mòn cái bụng kéo đi. Mà khi cái kéo đã bị làm mòn cái bụng đi thì nó mất đặc tính của cây kéo. Đó, theo quy định á, thì hai cái mặt kéo này nè là nó khoảng cách giữa hai mặt kéo theo quy chuẩn á, là đúc được một cái tờ giấy vào hai mặt kéo này, giữa hai mặt kéo này. Nếu mình mài bên này một ít, mài bên kia một ít thì cái kéo nó sẽ mất cái đặc tính đi, nó bị hỏng đi. Khoảng hở giữa hai cái lưỡi kéo sẽ rất nhiều, và khi đó thì lưỡi kéo cắt không còn tốt nữa. Đó, do vậy vẫn mài bụng kéo, nhưng cá nhân mình thì đề nghị là mài bằng đá bùn. Đó, để là đây ép sát cái mặt kéo lên viên đá để mài. Thực ra cái này nó không có làm mòn kéo nhiều lắm, và nó chỉ đánh cái ba dớ trên cái lưỡi kéo cho nó sạch sẽ hơn thôi. Đó, tức là nó vẫn góp phần làm mịn cái lưỡi kéo, làm sáng cái lưỡi kéo, nhưng nó không có mài mòn cái lưỡi kéo quá đáng. Và nhờ vậy thì cái kéo mình sử dụng nó mới được lâu dài, lâu bền. Đó, thì mài một chút thôi, chúng ta thấy nó vẫn ăn thép ha, nó vẫn ra cái chất màu đen ăn thép. Đó, các bạn thấy nó sáng lên rồi. Và cái đường sáng này nó chứng tỏ cho mình thấy là cái mép này nó đã thẳng, sáng đều hết nè. Đó, mép sau này cũng đã được bằng phẳng với cái mép này. Như vậy là cái mặt bên này tương đối ổn rồi. Đó, sờ trên lưỡi kéo thì cảm giác nó rất là bén, rất là bén. Như vậy lưỡi kéo này mình đã mài xong giai đoạn 2. Lát nữa mình mài thêm giai đoạn 3, tức là liếc bằng giấy báo, hoặc là liếc bằng dây nịt, hoặc là liếc trên cái viên gạch, viên gạch nền nhà có cái độ mịn rất cao, độ mịn trên 15.000 grit á, thì đó là sẽ là giai đoạn mài siêu bén. Còn đến đây
là mình xong cái lưỡi kéo bên này và mình đã hoàn thành giai đoạn mài bén. Đó, xong lưỡi kéo bên này rồi thì bây giờ mình tháo cái đồ bảo vệ ra, mình bảo vệ nó để bắt đầu mình tiến hành là mài giữ bén cho lưỡi kéo còn lại. Đó, trong quá trình mà chuyển qua chuyển lại, lúc lưỡi kéo này chưa mài, lưỡi kéo này mài rồi, chúng ta cố gắng đừng cho hai lưỡi kéo nó nhập lại với nhau. Đó, nó sẽ làm ảnh hưởng cái lưỡi kéo đã mài rồi. Đó, bắt đầu tiến hành mài lưỡi kéo thứ hai. Thì giai đoạn 1 đó, vẫn là mài giữ bén bằng cục đá chợ ha. Mình có cái cục đá ở dưới mài cũng được, nhưng ở đây mình mài cục đá chợ đi. Đó. Đây, mài cái mép này, bắt đầu luôn các bạn. Đó, cái giai đoạn mà mài đá từ 400 grit tới dưới 3000 grit này nè. Đó, giai đoạn này gọi là một giai đoạn mài giữ bén. Chỉ trừ trường hợp những cái kéo mà nó quá lục cũ, sét rỉ và mất cái lưỡi thì mình mới mài đá nó đá phá, đá có cái độ grit dưới 400, tức là 200 300, nghĩa là cái mặt nhám của viên đá chợ. Còn kéo đang xài nói chung là mài từ 400 trở lên cho tới dưới 3000. Đó, rất là nhanh sáng. Để cái này chút xíu là thấy lưỡi kéo nó bắn sáng lên liền. Đó, trên này còn chút xíu thôi. Đó, cái này gọi là mài giữ bén. Đó, mài giữ bén thì cũng đơn giản, cũng nhanh thôi, không có gì khó khăn. Chỉ có chú ý cẩn thận đừng làm mất cái lưỡi kéo là được. Đó, đừng vô tình đẩy cái mép này nó bị mòn đi, không được. Mà chỉ mép bên đây mài qua thôi, đẩy vô đây một cái là mất cái lưỡi kéo, là khỏi sửa luôn. Đó, kéo hết xài được luôn. Đó, thì như vậy là xong cái giai đoạn mài giữ bén cho cái lưỡi bên này, tới giai đoạn mài bén cho cái lưỡi này. Như đã nói, cái giai đoạn mài bén cho cái phần này là chúng ta phải dùng đá bùn. Đá bùn có cái độ grit khoảng 5000 như viên đá nãy cái lưỡi bên đây mình mài đó. Còn trường hợp nếu không có, các bạn cứ dùng cục gạch này, gạch miền Tây nha. Các gạch cái chỗ khác thì mình không có biết, nhưng mà gạch miền Tây là bằng đất sét nguyên chất, cho nên rất là mịn và cũng rất ăn kéo. Đó, thì mình có thể dùng cái này, nó cũng đạt khoảng 4.500 á. Đó, 4.500 grit á, cũng rất là ăn thép. Đó, thực ra cái mài trên đá bùn hoặc là mài trên viên gạch này á, mình đâu có muốn nó ăn thép làm gì đâu. Đó, mình chỉ là dùng nó để khử cái ba vớ nó còn đóng lại trên lưỡi kéo thôi. Cho nên nó ăn cũng rất tốt các bạn, chứ không có vấn đề gì. Nhiều người nói sợ là gạch nó có cát có đồ gì nó làm mẻ, không có. Cái này nó còn mịn hơn cái viên đá mài nữa, nó mịn còn hơn cái viên đá mài 8.000 grit nữa các bạn. Tại vì bản chất của nó là đất sét tinh mà đất sét tinh thì các bạn biết rồi, cực kỳ mịn, cho nên khi nung thành đá thì nó cũng rất là mịn. Đó, như vậy là cái thanh kéo này mình đã mài bén bằng viên gạch này rồi. Giờ tới trong cái lòng kéo cũng phải mài là bằng cái đá có độ grit trên 3000 nha, đến dưới 8000. Cái viên này hồi nãy mình nói rồi, cái viên này nó đạt khoảng tới 4.000 tới 4.500 grit rồi. Tại vì nó còn ăn thép hơn là cái viên đá mài bùn của mình, cho nên nó cũng tốt, không có thua gì cái viên đá bùn hồi nãy.
Đó, mình mài để chứng minh cho các bạn thấy này. Đó, ở trên cái bề mặt đó nó cũng ra thép đen đó. Ra thép đen. Đó. Và nó cũng làm sáng lưỡi kéo cực kỳ nè. Đâu có thua viên đá kia đâu. Đó, mình quan sát mình thấy cái mép này nè, nó đã sáng đều rồi, là tương đối ổn rồi. Nó còn ở đây chút xíu thôi, tại vì cái chỗ này nó có cái độ cong, cho nên mình tập trung mình mài chỗ này chút xíu nữa thôi, lướt cái chỗ này chút xíu nữa thôi. Đó, thực ra viên gạch này rất mịn các bạn, mịn lắm. Đó là đất sét tinh mà. Nhiều người bán đá họ bán viên 5.000 grit hoặc là viên 8.000 grit, họ cũng nói đùa trời ơi cái viên đá gì dòm giống cục gạch mà nó tới mấy triệu một viên. Nếu vậy thì mình làm cục gạch nó cũng đâu có vấn đề gì lớn. Ở trong cái điều kiện ở vùng nông thôn khó khăn. Đó thì thay thế được cái gì thay thế, miễn là cái kéo mình nó bén, xài được là êm này. Còn dĩ nhiên như đã nói, nếu mình có điều kiện mình mua các cái đá độ grit cao chuyên nghiệp thì quá trời tốt rồi. Bản thân mình cũng thích như vậy lắm, cũng thích mua những cái viên đá mài chất lượng cao chuyên nghiệp. Nhưng ở đây là mình nói trong cái điều kiện ở nông thôn thiếu thốn, thay thế được cái gì thì thay thế. Nếu mà nó vẫn xài tốt được thì mình cứ xài thôi. Đó là xong giai đoạn 2 là giai đoạn mài bén. Còn giai đoạn thứ 3 là giai đoạn mài siêu bén. Ở đây là mình hướng dẫn mài siêu bén. Thì các bạn phải dùng cái vật liệu khác, thêm các vật liệu khác, gồm có nè, giấy bìa nè, giấy bìa sơ mi đó, giấy báo nè, cộng dây nịt nè, hoặc là cái gạch lót nền nhà, gạch thiệt là mịn á. Tới cái giai đoạn này là cái kéo nó rất mịn rồi, để vô cái đá mài nhám đồ này kia là không có ổn. Đó, cho nên cái giai đoạn mài siêu bén là phải dùng mấy cái đó, cỡ giấy báo rồi thôi. Đó. Ở đây á thì hôm nay mình thử cho các bạn xem cái này. Cái này là đá granite nè. Viên đá granite này á, người ta đã mài láng này. Đây vật liệu mình mới sử dụng trên cái kênh của mình. Cái đá granite này người ta đã mài láng rồi, và thường nó lót bậc cầu thang rồi đó. Đó, rất là mịn. Thì tới cái giai đoạn mà cây kéo này nè, nó đã bén rồi đó, thì tới cái giai đoạn siêu bén phải mài mấy cái này, hoặc là liếc trên dây nịt. Đó, rất đơn giản thôi. Chúng ta cũng mài như ở cái góc nghiêng như bình thường. Đó. Và cái này nó giúp khử tất cả những cái ba vớ nó còn sót lại trên cái kéo. Mà cái đá mài bùn của mình chưa có khử hết. Thực ra ngay cả việc dùng miếng vẽ để kiểm tra mình cũng không phát hiện đâu, vì nó còn rất là nhỏ. Đó, cho nên sau cái giai đoạn mài siêu bén này nè, thì cái kéo cắt nó sẽ khác biệt liền. Đó, thì mình cũng mài cái mặt này một chút, láng bóng lên, nó sẽ láng bóng sáng lên. Đó. Sau đó cũng mài mặt bụng nó một chút. Đó, cái mặt đá rất là mịn, rất là láng các bạn. Và cái này nó rất cần thiết cho việc mài siêu bén. Đó. Giữa cái giai đoạn mài siêu bén này và cái giai đoạn mài bén nó có sự khác biệt rất là lớn. Đó, không tin thì các bạn thử coi. Tới cái giai đoạn bén rồi các bạn cắt thử vải, cắt thử giấy. Rồi sau cái giai đoạn mài siêu bén này nè, các bạn cắt thử nữa thì sẽ thấy cái sự khác biệt rất là lớn. Rồi xong lưỡi này thì mình mài lưỡi kia thôi, cũng mài cho nó khử hết ba vớ còn sót lại nhỏ nhỏ ở trên cái mặt kéo. Cái miếng này hoặc là cái gạch lót nền nhà cũng được nha các bạn. Tất cả hai cái chất liệu này nó đều có cái độ mịn trên 15.000 grit. Và lúc này cái kéo mình rất bén rồi, mình cần những cái vật liệu rất mịn này nè. Chứ còn để vô mấy cái đá mài có độ nhám mà thấp hơn 8.000 là tiêu cây kéo mình luôn. Đó. Đó, cho nên
cái này là vật liệu siêu bén này, hoặc là liếc trên cọng dây nịt. Dây nịt cũng có cái độ grit trên 15.000 để nó khử hết tất cả các cái ba dớ nó còn sót lại trên lưỡi kéo. Rồi, cơ bản là xong rồi các bạn. Giờ thử nha. Đây, giờ vô nhà kiếm đồ thử nha các bạn. Đây, trước hết là cách chế nha. Nó rất là ngọt, từng cắt rất là ngọt. Rồi thử giấy báo mỏng. Tờ báo là không nhúc nhích, nằm im luôn. Cái đường cắt rất là ngọt nha, không có vướng gì hết. Thứ ba là thử miếng vải mỏng nha. Nó bén luôn tới mũi. Và thứ tư á, nếu cây kéo nó sắc bén thực sự á, thì nó sẽ cắt được ni lông. Đó. Còn nếu không là không cắt được mấy cái bịch ni lông này đâu các bạn. Đó. Rất bén à. Rất bén à. Đó. Đó. Nếu không bén là không bao giờ cắt được mấy cái bọc ni lông nó ngọt lên tới mũi vậy nè. Tới mũi luôn. Siêu bén nha các bạn, siêu bén lắm, bén lắm. Cực kỳ bén. Rồi, video hướng dẫn mẹ kéo tới đây kết thúc nha các bạn. Các bạn sub comment và like dùm video của kênh Mèo Hay. Xin chân thành cảm ơn. Xin chào các bạn.